Xin chào các bạn, đây là video phần 2 Setup một bể thủy sinh theo phong cách Laser. Sau khi ngâm đũa, ta tiến hành bắt đầu vào rêu và cây cối cho bể. Trên đây là những loại cây thủy sinh mà mình sử dụng trong bố cục này. Trước tiên là phần vào nền cho bể. Ở đây mình vẫn làm như mọi lần, lót nham thạch trắng bên dưới giúp thông thoáng nền, và sau đó là rải bột vi sinh lên trên. Tiếp tới là phần cốt nền. Cốt nền là phần dinh dưỡng cô đặc giúp cho bể thủy sinh có thể duy trì dinh dưỡng và phát triển ổn định trong một thời gian dài. Phần đất phụ bên trên mình sử dụng là loại đất hạt công nghiệp gạch xanh nha các bạn. Sau khi đã hoàn thành phần nền, ta tiến hành dán rêu lên trên những cành nũa. Và đây là cách mà mình tách rêu ra khỏi vỉ. Các bạn bóp vỉ rêu theo chiều dọc và ngang để cắt cước. Việc này giúp cho rêu không bị lát ra từng mảng nhỏ. Ở đây mình sử dụng rêu mini Taiwan dán lên trên những cành nũa. Các bạn hãy sử dụng loại keo thủy sinh chuyên dụng nhé. Ở bố cục này mình sử dụng dương xì châu Phi là điểm nhấn chính. Đây là một loại dương xì mình thích nhất. Chúng có màu xanh trong, nhìn khá là mát mắt. Điểm đặc biệt ở loại dương xì này là khi các bạn dùng sủi CO2 hoặc khi thay nước, những bọt oxy bám trên tán lá nhìn rất là lung linh. Bên dưới là dương xỉ lá kim. Đây là loại dương xỉ có hình dáng đẹp, lá dài và nhọn, thích hợp cho cả những bể nhỏ
bạn có thể sử dụng những loại giấy la hoặc bu kẹp điểm dưới chân đũa đá. Và sau khi đã vào cây xong, ta tiến hành trải cát lăng vàng ở phía trước mặt bể. Và giờ việc setup cũng gần như hoàn tất. Các bạn hãy vào nước thật nhẹ nhàng, tránh bị xối lên. Tổng quan của bể này chủ đạo là các loại dương xỉ và giấy. Đây là các loại cây yêu cầu ánh sáng vừa phải và lượng SO2 nhiều. Đó là điều kiện để chúng có thể phát triển tốt nhất. Phần chăm sóc cho bể, một lần nữa mình sẽ nhấn mạnh, các bạn hãy thay nước một cách triệt để trong thời gian đầu. Việc này hạn chế tối đa việc thừa dinh dưỡng và phát sinh rêu hại. Thay nước 3 ngày một lần, mỗi lần 50% nước mới trong 2 tuần đầu. Bổ sung thêm vi sinh mỗi khi thay nước sẽ giúp bể nhanh trong và mau chóng ổn định hơn. Ngoài ra, đảm bảo thời gian chiếu sáng tầm 8 đến 10 tiếng một ngày. Liều lượng CO2 hợp lý cũng là những điều các bạn cần lưu ý. Hậu cảnh mình sử dụng lang xoắn. Đây là một loại cây khá là đặc biệt, lá dài và nhăn nheo mềm mại, nhưng chúng có vẻ khá dài so với bể 60 của mình. Để giúp bể có thêm màu sắc, mình đã gắn thêm nĩu răng cưa ở bên trái và cắm súng sắc pháo ở bên phải. Các bạn có thể thêm những viên đá nhỏ dưới chân, giúp cho bố cục tự nhiên hơn. Sau tầm 3 ngày, ta có thể thả thêm bún và các loại cá ăn rêu hại. Phần 1 về setup đũa đá cho bể này mình đã để link bên trên. Cảm ơn các bạn đã xem. Chúc các bạn tự setup được những cái bể đẹp cho riêng mình.